Xuyên Phong Đế bị lão đạo chủ và lão Như Lai hợp lực vây sát, liệu ông có thực sự lâm vào cảnh lành ít dữ nhiều? Trận hỗn chiến đủ sức thay đổi vận mệnh của Duyên Khang này rồi sẽ nóng cuộn gió trào đến mức nào? Tầm Mục đang cấp tốc lao tới, liệu có kịp xoay chuyển cục diện thập tử nhất sinh này không? Nếu tò mò thì ngay bây giờ hãy cùng kênh YouTube Review 5 phút tìm hiểu nhé. Ở cuối tập trước, ngay khi chứng kiến các cường giả triều đình đều tự phong chức vị của mình thành thần, Trường Nhĩ Thiền Sư giận dữ quát mắng đây là lũ tà ma ngoại đạo, bất kính với chân thần. Hoàng đế Duyên Phong liền đáp trả, khổ luyện cả đời chưa chắc đã thấu hiểu được chân thần, tận tâm làm tốt chức trách của mình đến mức cực hạn, đó mới chính là chân thần. Nghe vậy, lão đạo chủ lắc đầu, lão cho rằng đây là giáo nghĩa của Thiên Ma giáo, hoàng đế đã bị quốc sư và Thiên Ma giáo tiêm nhiễm quá sâu. Hôm nay, đạo môn và Phật môn nhất định phải ra tay tiễn hoàng đế Duyên Phong lên đường. Ngay lúc này, từ xa có một cỗ xe bò đang thong thả đi tới, mọi người lập tức thu hồi sát khí, đợi xe bò đi qua rồi mới định ra tay. Nào ngờ, cỗ xe bò thứ hai lại tới, khó khăn lắm mới đợi được cỗ xe thứ hai đi khuất, cỗ xe bò thứ ba lại nối gót kéo đến. Có vị đạo sĩ không nhịn được mà chửi đồng, năm thiên tai đại hạn thế này, lấy đâu ra mà lắm xe bò thế không biết. Ngay sau đó, 16 vị cao tầng của Thiên Ma giáo liền từ trên cỗ xe bò thứ ba nhảy xuống. Đạo chủ bất lực, thẳng thắn nhận xét Thiên Ma giáo diễn trò hay thật. Tả Hữu Hộ Pháp liền tuyên bố họ tuân theo thánh mệnh của giáo chủ đến để bảo vệ hoàng đế. Nếu hoàng đế có mệnh hệ gì, họ không thể ăn nói với giáo chủ. Đại môn chủ cái môn là Kỳ Đại Hữu lên tiếng mắng nhiếc triều đình cấu kết với ma đạo, đồng thời hô lớn phe mình chỉ làm việc trừ ma vệ đạo. Đại chiến lập tức bùng nổ, uy lực của trận chiến này còn kinh thiên động địa hơn cả trận chiến Bình Định của quốc sư. Các tồn tại cấp giáo chủ của đạo môn và Đại Lôi Âm Tông đều dốc toàn bộ lực lượng kéo đến, trong khi cường giả của triều đình và Thiên Ma giáo mới chỉ tới được một nửa. Vừa giao thủ, chiến trường đã có người ngã xuống. Trường Nhĩ Thiền Sư giơ tay đánh ra hai đạo ấn pháp, nhắm thẳng vào tử lộ của phiêu kỵ đại tướng quân Quyền Địch Vũ. Nhưng Quyền Địch Vũ không né không tránh, chịu đòn trực diện rồi lập tức phản sát đối thủ trong chớp mắt. Có điều, bản thân ông cũng bị ấn pháp làm cho trọng thương. Ngay sau đó, ông lại bị một vị thiền sư khác dùng bảo tháp trấn áp xuống lòng đất, gãy xương đứt gân. Nhóm người cùng phu tử đang định xông lên vây công hoàng đế Duyên Phong, nhưng lại được Như Lai ra hiệu đi viện trợ cho các chiến trận bên cạnh. Trận chiến ở đây cứ để ông và đạo chủ lo. Ngay sau đó, long khí quanh người hoàng đế Duyên Phong bùng phát dữ dội, 9 con rồng ẩn hiện giữa tầng mây trên không trung, tiếng rồng ngâm vang động cả đất trời. Chính tại lúc này, đạo chủ cầm kiếm xông lên, một chiếc bước lui chân long, không tiếc lời khen ngợi hoàng đế Duyên Phong gần như đã đạt đến mức độ lấy giả làm thật để hóa thần, tiếc là thân kiêu đã đứt, cả đời này vô vọng. Ông định dùng chiêu thứ 14 trong đạo kiếm thập tứ thiên mới luyện thành một nửa để lĩnh giáo. Như Lai cũng tung ra kim bát, chuẩn bị dùng cảnh giới tối cao của Như Lai Đại Thừa Kinh để đối phó với Cửu Long Đế Vương Công. Cả hai đều là những cường giả đỉnh cao của thế hệ trước, chỉ riêng một người cũng đủ áp đảo hoàng đế Duyên Phong. Sở dĩ họ chọn hợp lực là để triệt hạ hoàn toàn khả năng đào thoát của ông. Giữa không trung sấm sét nổ vang, lôi điện bao quanh người hoàng đế Duyên Phong, 9 con rồng cùng lao ra vồ lấy hai người. Như Lai lật tay xuất kim bát, chư Phật đề trời nghênh chiến chân long, đồng thời nhường cơ hội kết liễu hoàng đế cho đạo chủ. Ở bên cạnh, đạo chủ vung tay múa kiếm, kiếm quang mang theo quy luật vạn pháp quy nhất, chuẩn bị thi triển nửa chiêu tuyệt học kia. Ngay lúc này, Mã Gia và người mù bỗng dưng xuất hiện giữa chiến cục, đạo chủ kinh hãi vội vàng thu kiếm giữ thế. Như Lai liền hỏi hai người vì sao mà đến, Mã Gia lệnh lùng đáp, đi tìm người, còn lão mù chỉ khẽ rung cây gậy trúc đã khiến toàn bộ những người đang kịch chiến trên sân đồng loạt dừng tay vì khiếp sợ. Tiếp đó, ông liền hỏi mọi người xem có ai từng nhìn thấy cựu giáo chủ phu nhân của Thiên Ma giáo không. Đối phương dung nhan tuyệt mỹ, nhưng trong người lại ẩn chứa một lão ma đầu, vốn định áp giải bà ta đến Đại Lôi Âm Tông để Như Lai cũng hàng phục. Nào ngờ Như Lai lại bận đi ám sát hoàng đế nên đã để sống mất người rồi. Đạo chủ nghe vậy liền hỏi về thân phận của hai người. Như Lai liền thẳng thắn vạch trần, đó chính là đại đệ tử của mình và thương thần năm xưa. Hữu Hộ Pháp của Thiên Ma giáo vội vàng hướng Mã Gia và người mù cầu cứu. Mã Gia lắc đầu từ chối, còn lão mù thẳng thắn nói, ám sát hoàng đế đổi hoàng đế khác còn lâu mới quan trọng bằng việc tìm người, con yêu tinh đó mà chạy ra ngoài thì cả thế giới này đều gặp tai ương. Hoàng đế Duyên Phong cũng lên tiếng khẩn cầu hai người giúp đỡ, nhưng vẫn bị lão mù trực tiếp khước từ, thậm chí còn nhắc nhở hoàng đế rằng chưa từng gặp người phụ nữ đó ngược lại là một điều may mắn. Nói đoạn, Mã Gia và người mù hóa thành luồng sáng rời đi. Ngay sau đó, đại chiến lại bùng nổ lần nữa. Cách đó 300 dặm, Tầm Mục đang cưỡi Long Kỳ Lân cấp tốc lao đến. Hắn cảm nhận được từng đợt dao động năng lượng khủng khiếp từ phía xa, lập tức thúc giục Long Kỳ Lân tăng tốc, hứa sẽ thưởng cho nó 3 đấu xích hỏa linh đan. Thế nhưng Long Kỳ Lân lại bảo nó đã cố hết sức rồi. Tầm Mục liền mắng Long Kỳ Lân không bằng Thanh Ngưu, còn bảo nếu chạy nhanh hơn sẽ dẫn nó đi tẩn Thanh Ngưu, ngược lại thì sẽ để Thanh Ngưu tẩn nó. Long Kỳ Lân nghe vậy liền nghiến răng liều mạng lao đi, tốc độ tăng vọt. Mà lúc này đây, vào thời khắc nguy hiểm nhất của chiến cục, lão Như Lai ngưng tụ vô thượng thần
thần thông của Phật môn, đạo tổ cũng đồng thời thúc động bản nguyên đạo pháp của đạo môn. Hai luồng sức mạnh hợp nhất là một, oanh kích thẳng vào trong cơ thể Diêm Phong Đế, trực tiếp đánh nát toàn bộ thân tạng của ông. Thần tạng chính là nơi đặt nền móng căn cơ của người tu hành. Thần tạng bị phá vỡ cũng đồng nghĩa với việc tu vi hoàn toàn bị phế bỏ. Diêm Phong Đế tại chỗ phun ra ngụm tinh huyết, ngã quỵ xuống đất, ý thức dần trở nên mơ hồ. Nhóm người Phật đạo thừa cơ vây quanh bước tới, định ra tay xử lý hoàng đế một cách triệt để. Đúng lúc này thì vệ quân của Thiên Ma giáo và Tần Mục kịp thời xuất hiện. Tần Mục lập tức lấy ra đan dược chân quý tích lũy bấy lâu, đồng thời truyền thụ tạo hóa linh công cùng bá thể tam đan công để tạm giữ lại hồn phách và nhục thân đang cận kề bờ vực tan rã của Diêm Phong Đế. Hắn đã giật lại mạng sống ngay trước mắt lão Như Lai và đạo tổ, thành công giải cứu Diêm Phong Đế đang trọng thương, sắp tiêu vong. Cuộc vây sát hoàng đế kinh tâm độ phách này mới tạm thời hạ màn. Chỉ là sau trận chiến này, Diêm Phong Đế vĩnh viễn không thể trở lại trạng thái đỉnh phong như trước. Thần tạng đã vỡ nát không thể phục nguyên, tu vi sụt giảm nghiêm trọng, toàn bộ căn cơ đế vương bị hủy hoại hoàn toàn. Đến đây thì cũng hết tập 92 Mộc Thần Ký. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn ở những video tiếp theo.